Chào các bạn. Trong khoảnh khắc yên tĩnh của đêm khuya, khi mọi âm thanh của cuộc sống thường nhật dường như lắng động, là lúc tâm hồn chúng ta trở nên nhạy cảm hơn, dễ rung động hơn trước những cảm xúc tinh tế. Đây chính là thời gian lý tưởng để chúng ta cùng nhau quay về với những vần thơ, những dòng cảm xúc đậm chất trữ tình và giàu chất suy tư của một nhà thơ cách mạng vĩ đại nhất của Việt Nam, nhà thơ Tố Hữu. Tố Hữu không chỉ là một nhà thơ mà còn là tiếng nói của dân tộc, của thời đại, mang trong mình hơi thở của cuộc đấu tranh giải phóng đất nước và khát vọng tự do, hạnh phúc cho con người. Thơ ông là sự kết hợp độc đáo giữa tình yêu đối với quê hương, tổ quốc và tấm lòng tha thiết với con người, với cuộc đời. Những bài thơ của ông từ những ngày đầu chống Pháp cho đến thời kỳ xây dựng và bảo vệ tổ quốc luôn chất chứa những tình cảm sâu lắng, thấm đẫm lý tưởng cách mạng, nhưng lại không thiếu đi sự nhẹ nhàng, dịu dàng của một trái tim nhạy cảm, yêu đời. Khi nghe thơ Tố Hữu, ta không chỉ nghe thấy tiếng nói của một nhà thơ, mà còn cảm nhận được cả tiếng lòng của bao nhiêu con người đã sống, đã đấu tranh và cống hiến. Trong từng câu chữ, từng dòng thơ, ta thấy những giai điệu của cuộc sống, những nỗi đau, niềm vui và cả hy vọng. Từ những bài thơ nổi tiếng như Từ Ấy, đánh dấu sự giác ngộ cách mạng, đến những vần thơ sâu lắng về tình cảm gia đình, tình yêu con người và quê hương đất nước. Đêm nay, trong không gian yên bình này, chúng ta sẽ cùng lắng nghe những vần thơ của Tố Hữu như là một cách để gợi nhắc về một thời kỳ lịch sử hào hùng nhưng cũng đầy cảm xúc. Những vần thơ không chỉ đưa chúng ta trở về với quá khứ mà còn khơi dậy trong mỗi chúng ta tình yêu dành cho đất nước, cho cuộc sống và cho lý tưởng cao đẹp. Hãy cùng thả hồn mình vào thơ để cảm nhận những giá trị trường tồn trong từng câu chữ mà nhà thơ Tố Hữu đã để lại cho đời. Đầu tiên là bài thơ Từ Ấy của nhà thơ Tố Hữu. Từ ấy trong tôi bừng nắng hạ, mặt trời chân lý chói qua tim, hồn tôi là một vườn hoa lá, rất đậm hương và rộn tiếng chim. Tôi buộc lòng tôi với mọi người, để tình trang trải với trăm nơi, để hồn tôi với bao hồn khổ, gần gũi nhau thêm mạnh khối đời. Tôi đã là con của vạn nhà, là em của vạn kiếp phôi pha, là anh của vạn đầu em nhỏ, không áo cơm, cù bất cù bơ. Tiếp theo là bài thơ Việt Bắc của nhà thơ Tố Hữu. Mình về mình có nhớ ta, 15 năm ấy thiết tha mặn nồng. Mình về mình có nhớ không, nhìn cây nhớ núi, nhìn sông nhớ nguồn. Tiếng ai tha thiết bên còn, bâng khuâng trong dạ bồng tròn bước đi. Áo chàm đưa bụi phân ly, cầm tay nhau biết nói gì hôm nay. Mình đi có nhớ những ngày, mưa nguồn suối lũ những mây cùng mù. Mình về có nhớ chiến khu, miếng cơm chấm muối, mối thù nặng vai. Mình về rừng núi nhớ ai, trám bùi để rụng, măng mai để già. Mình đi có nhớ những nhà, hắc hiu lao xám đậm đà lòng son. Mình về còn nhớ núi non, nhớ khi kháng Nhật thở còn Việt Minh. Mình đi mình có nhớ mình, Tân Trào, Hồng Thái, mái đình cây đa. Ta với mình với ta, lòng ta sao trước mặn mà đinh ninh. Mình đi mình lại nhớ mình, nguồn bao nhiêu nước nghĩa tình bấy nhiêu. Nhớ gì như nhớ người yêu, trăng lên đầu núi nắng chiều lưng nương. Nhớ từng bản khói cùng sương, sớm khuya bếp lửa người thương đi về. Nhớ từng rừng nứa bờ tre, ngồi thia sông đáy suối lê vơi đầy. Ta đi ta nhớ những ngày, mình đây ta đó đắng cay ngọt bùi. Thương nhau chia củ sắn lùi, bát cơm xẻ nửa chăn xuôi đắp cùng. Nhớ người mẹ nắng cháy lưng, điều con lên rẫy bẻ từng bắp ngô. Nhớ sao lớp học y tờ, đồng khuya đuốc sáng những giờ liên hoan. Nhớ sao ngày tháng cơ quan, gian nan đời vẫn ca vang núi đèo. Nhớ sao tiếng mỏ rừng chiều, chày đêm nện cối đều đều suối xa. Ta về mình có nhớ ta về ta nhớ những hoa cùng người. Rừng xanh hoa chuối đỏ tươi, đèo cao nắng ánh dao gài thắt lưng. Ngày xuân mơ nở trắng rừng, nhớ người đang nón chuốt từng sợi gian. Ve kêu rừng phách đổ vàng, nhớ cô em gái hái măng một mình. Rừng thu trăng rọi hòa bình, nhớ ai tiếng hát ân tình thủy chung. Nhớ khi giặc đến giặc lùng, rừng cây núi đá ta cùng đánh tay. Núi răng thành lũy sắt dày, rừng che bộ đội rừng vây quân thù. Mênh mông bốn mặt sương mù, đất trời ta cả chiến khu một lòng. Ai về ai có nhớ không, ta về ta nhớ phủ hông đèo ràng. Nhớ sông lô nhớ phố ràng,
nhớ từ Cao Lạng, nhớ sang Nhị Hà. Những đường Việt Bắc của ta, đêm đêm rầm rập như là đất rung. Quân đi điệp điệp trùng trùng, ánh sao đầu súng bạn cùng mũ nang. Dân công đỏ đuốc từng đoàn, bước chân nát đá muôn tàn lửa bay. Nghìn đêm thăm thẳm sương dày, đèn pha bật sáng như ngày mai lên. Tin vui chiến thắng trăm miền, hòa bình Tây Bắc Điện Biên vui về. Vui từ Đồng Tháp An Khê, vui lên Việt Bắc đèo Dê núi Hồng. Tiếp theo là bài thơ Bác ơi của nhà thơ Tố Hữu. Suốt mấy hôm rày đau tiễn đưa, đời tuôn nước mắt trời tuôn mưa. Chiều nay con chạy về thăm bác, ướt lạnh vườn rau mấy gốc dừa. Con lại lần theo lối sỏi quen, đến bên than gác đứng nhìn lên. Chuông ôi chuông nhỏ còn reo nữa, phòng lặng rèm buông tắt ánh đèn. Bác đã đi rồi sao bác ơi, mùa thu đang đẹp nắng xanh trời. Miền Nam đang thắng mơ ngày hội, rước bác vào thăm thấy bác cười. Trái bưởi kia vàng ngọt với ai, thơm cho ai nữa hỡi hoa nhài. Còn đâu bóng bác đi hôm sớm, quanh mặt hồ in mây trắng bay. Ôi phải chi lòng được thảnh thơi, năm canh bớt nặng nỗi thương đời. Bác ơi tim bác mênh mông thế, ôm cả non sông mọi kiếp người. Bác chẳng buồn đâu bác chỉ đau, nỗi đau dân nước nỗi năm châu. Chỉ lo muôn mối như lòng mẹ, cho hôm nay và cho mai sau. Bác sống như trời đất của ta, yêu từng ngọn lúa mỗi cành hoa. Tự do cho mỗi đời nô lệ, sửa để em thơ lụa tặng già. Bác nhớ miền Nam nỗi nhớ nhà, miền Nam mong bác nỗi mong cha. Bác nghe từng bước trên tiền tuyến, lắng mỗi tin mừng tiếng súng xa. Bác vui như ánh buổi bình minh, vui mỗi mầm non trái chín cành. Vui tiếng ca chung hòa bốn biển, nâng niu tất cả chỉ quên mình. Bác để tình thương cho chúng con, một đời thanh bạch chẳng vàng son. Mong manh áo vải hồn muôn trượng, hơn tượng đồng phơi những lối mòn. Ôi bác Hồ ơi những xế chiều, nghìn thu nhớ bác biết bao nhiêu. Ra đi bác dặn còn non nước, nghĩa nặng lòng không dám khóc nhiều. Bác đã lên đường theo tổ tiên, Mác Lênin thế giới người hiền. Ánh hào quang đỏ thêm sông núi, dắt chúng con cùng nhau tiến lên. Nhớ đôi dép cũ nặng công ơn, yêu bác lòng ta trong sáng hơn. Xin nguyện cùng người vươn tới mãi, vẫn như muôn ngọn dải Trường Sơn. Tiếp theo là bài thơ Người con gái Việt Nam của nhà thơ Tố Hữu. Em là ai, cô gái hay nàng tiên? Em có tuổi hay không có tuổi? Mái tóc em đây hay là mây là suối? Đôi mắt em nhìn hay chớp lửa đêm giông? Thịt da em hay là sắc là đồng? Cho tôi hôn bàn chân em lạnh ngắt, cho tôi nâng bàn tay em nắm chặt. Ôi bàn tay như đôi lá còn xanh, trên mình em đau đớn cả thân cành. Tỉnh lại em ơi, qua rồi cơn ác mộng, em đã sống lại rồi, em đã sống. Điện giật dùi đâm, dao cắt lửa nung, không giết được em, người con gái anh hùng. Ôi trái tim em, trái tim vĩ đại, còn một giọt máu tươi còn đập mãi. Không phải cho em, cho lẽ phải trên đời, cho quê hương em, cho tổ quốc loài người. Từ cõi chết em trở về chói lọi, như buổi em đi ngọn cờ đỏ gọi. Em trở về người con gái quang vinh, cả nước ôm em khúc ruột của mình. Em đã sống bởi vì em đã thắng, cả nước bên em quanh giường nệm trắng. Hát cho em nghe như tiếng mẹ ngày xưa, sông Thu Bồn giọng hát đò đưa. Cả nước cho em tất cả, máu tiếp máu cho lại hồng đôi má. Cho mái tóc em xanh lại ngày xuân, cho thịt da em lại nở trắng ngần. Em sẽ đứng lên trên đôi chân tuổi trẻ, đôi gót đỏ lại trở về quê mẹ. Em sẽ đi trên đường ấy thênh thang, như những ngày xưa rực rỡ sao vàng. Ôi đôi mắt của em nhìn rất đẹp, hãy sáng mãi niềm tin tươi ánh thép. Như quê em Gò Nổi Kỳ Lam, hỡi em người con gái Việt Nam. Tiếp theo là bài thơ Nhật Ký Đường Về của nhà thơ Tố Hữu. Hay tin giặc bắn hòn mê, đêm nằm nghe biển gọi về quê hương. Sáng ra cất cánh lên đường, xôn xao sóng gió đại dương muôn trùng. Cuba chào bạn anh hùng, ta về bạn cũng theo cùng bên ta. Đường lên phương Bắc xa xa, mênh mông trời rộng chan hòa biển sâu. Biếc xanh canh biếc một màu, trắng mây dưới cánh trên đầu trắng mây. Bạn đường ai tỉnh ai say, có đi tiền tuyến thì bay với mình. Thiên đường riêng cũng buồn tên, hỏi ai quên nghĩa quên tình mà vui. Đã rằng chia đắng sẽ bùi,
đường chung há dễ tiếng lui ngập ngừng. Lòng đương trăm mối lo mừng, nắng lên lại ấm chín tầng trời cao. Trong vời mặt đất xinh sao, hỏi cô tiên nữ nơi nào qua đây. Thưa rằng bác Mỹ chốn này, hết đưa trước quỷ lại bày mưu ma. Âm ti một cõi đó mà, nọ lầu năm góc, kia nhà trắng tan. Cười rằng cây súng khoe vàng, càng gian ác lắm, càng oan trái nhiều. Xem trong thiên hạ bao nhiêu, ai khen, ai sợ, ai chiều, ai thân. Bốn bề nổi lửa nhân dân, Mỹ như hùm đã xa chân vào trồng. Hoàng hôn dài đến hừng đông, ghé sân đất mới gác hồng lầu xanh. Hỏi ra đất nữ Hoàng Anh, bốn mùa du khách năm canh ân cần. Nước ngoài không đủ kê chân, nên thêm chút đảo nuôi thân vậy à. Châu Âu đây trẻ hay già, ngẩn ngơ lịch sử biết là đến đâu. Trải bao thế kỷ đi đầu, Paris cờ đỏ tươi màu thêm chăng. Lâu đài thao thức đêm trăng, bốn phương bảo vệ đất bằng có nghe. Pha ra vàng tím chiều hè, hỏi nàng công chúa nằm mê mộng gì. Nét buồn gương mặt còn ghi, lối xưa phu xích mới đi thợ nào. Lít đai nhớ máu đào, vườn hồng ai sẽ ngăn rào sói lan. Bỗng tin đâu tới bàng hoàng, quê ta giặc đến mấy tràng bơm rơi. Mỹ toan cướp biển cướp trời, quê ta anh dũng tuyệt vời đánh tan. Ta mừng bạn cũng liên hoan, rượu bia đắng ngọt canh tàn đầy vơi. Mặt tư khoa của ta ơi, dấu chân cách mạng tháng 10 còn đây. Ngôi sao đỏ giữa sương dày, vẫn trong mỗi bước mỗi ngày ta đi. Lenin đang nghĩ suy gì, Kremlin in bóng thành trì lặng im. Sáng rồi rộng rã trong tim, đường về phơi phới cánh chim tung hoành. Cờ bay vạn lý trường thành, Bắc Kinh tay chị tay anh triệu vòng. Bạn mừng ta những chiến công, vui như tiền tuyến giữa lòng hậu phương. Kính chào tổ quốc quê hương, nghiêng đôi cánh lượn phố phường thủ đô. Vui sao về với bác Hồ, hoan hô chiến sĩ hoan hô anh hùng. Bắc Nam một dải vẫy vùng, càng trong càng đẹp vô cùng hôm nay. Tiếp theo là bài thơ Thăm Bác Chiều Đông của nhà thơ Tố Hữu. Lại về thăm bác nắng chiều đông, sương khói bâng khuâng trái chín hồng. Lòng lộng trời xanh mây trắng nõn, cho lòng mang mát nhớ mênh mông. 26 năm rồi vắng bác, người đi mà cứ ngỡ bây giờ. Bác đang ngồi đọc thầm trên gác, bên ngọn đèn con nghĩ tứ thơ. Chắc bác hằng nghe mọi chuyện đời, dở hay không dại khóc hay cười. Đường lên hạnh phúc đang phơi phới, bỗng nổi cuồng phong lộn đất trời. Mặt đất rung rinh thế giới hồng, vỡ tan từng mảnh hóa thành không. Anh em đồng chí rơi đâu hết, còn lại đông tây mấy trụ đồng. Mấy tên mặt đỏ tự bôi đen, bán nước lừa dân cũng trống kèn. Cờ đỏ thiêng liêng quăng xuống đất, tham vàng bỏ bạn rõ đê hèn. Lại những phường gian giả triết nhân, cuộc đời trần tục vốn vô luân. Sống như là chết chưa chôn vậy, đầu gỗ cần chi lẽ thiện chân. Đảo điên thiên hạ đổi màu tên, bất biến là ta vẫn chí bền. Tay nắm tay nhau cùng bước tới, tìm đường đổi mới hướng đi lên. Chân lý mặt trời soi sáng mãi, lỗi lầm âu cũng bóng mây qua. Bác ơi cầu chúc hồn nhân loại, xuân đến hồi sinh lại nở hoa. Tiếp theo là bài thơ Qua Biên Giới của nhà thơ Tố Hữu. Máy bay qua biên giới, ghé tạm xuống Nam Ninh. Cách mạng văn hóa mới, nhí nhố hồng vệ binh. Ảnh to và ảnh nhỏ, nghìn triệu còn một ông. Mấy chú dơ sách đỏ, muôn năm Mao Trạch Đông. Bữa cơm trưa Vũ Hán, vô chủ chuyện cùng ai. Đất này đâu hết bạn, xin hẹn một ngày mai. Bắc Kinh trời ít tuyết, hạn hán nắng khô đồng. Chắc trời chưa thuộc hết bài hát Đông Phương Hồng. Phố lặng không tiếng cười, tường dài đen chữ báo. Đăm đăm như mặt người, giặc đâu mà nã pháo. Thăm lại Di Hòa Viên, cây bồn chim chẳng đậu. Ngơ ngác mấy con thuyền, chậm chạp Tây Thái Hậu. Thương những ai đồng chí, trường chinh muôn dặm xưa. Nay bỗng thành ma quỷ, đầu cuối mũ tai lừa. Trung Hoa ơi Trung Hoa, người đi đâu chiều tà. Nghe Lỗ Tấn gào thét, ăn thịt người còn a. Tiếp theo là bài thơ Đi Tây của nhà thơ Tố Hữu. Một mảnh khăn đen trùm mái tóc, nàng bồng con lủi thủi ra ga. Tơi bời mưa lá nàng không khóc, e lệ tình khô phúc tiễn đưa. Hàng cây lay động nàng run rẩy, không hiểu vì đâu sợ vẫn vơ. Như những nàng kia cùng cảnh ấy, cũng khăn trùm tóc cũng bơ phờ. Lạ lùng nàng có biết ai đâu, mà lũ người kia dáng thảm sầu.
ôm gối thẫn thờ bờ cỏ ướt, lặng nhìn như hiểu nỗi lòng nhau. Rồi bỗng cùng tuôn lệ dạt dào, u tình nàng đã những nao nao. Buồn không ai hẹn thầm nên một, nàng cúi nhìn con khóc nghẹn ngào. Đi Tây đi lính là đi chết, ai biết rồi đây cuối sớm xa. Ly biệt hôm nay thành vĩnh biệt, đôi hàng sùi sục gọi chồng ma. Nỗi tình đau đớn nào ai thấy, mà chính lòng kia dẫu nhớ thương, có hiểu đâu trường chinh chiến ấy, do bàn tay máu lũ buông xương. Và mỗi thay rơi trên trận địa, càng gây thêm vững núi vàng dơ của loài đế quốc ôi mai mỉa, say máu cười trong lũ dại khờ. Tiếp theo là bài thơ Hai Cái Chết của nhà thơ Tố Hữu. Thôi đã hết ngượng ngùng và bỡ ngỡ, ôi dịu dàng êm ấm phúc tình thân. Làn môi khô sẽ mấp máy đôi lần, lão đau đớn trong tôi mà nức nở. Anh có hiểu cô đơn là nỗi khổ của lòng tôi thất thểu giữa muôn người. Vẫn thấy mình trơ trọi muốn tìm nơi, đầy nắng rát vẫn còn nghe tái lạnh. Mùa thu trước hai tay gầy mỏng mảnh, còn dắt bồng hai đứa cháu mồ côi. Tôi buồn lo ngày chẳng đủ cơm nuôi, và dại nghĩ thà xong đi một đứa. Thì ra thật non ngày con khát sữa, chết chiều mai tôi không khóc lại mừng. Chính đời tôi đã giết chết tình thương, mà khốn khổ vẫn đọa đầy xác héo. Ôi lạc lẽo là những ngày lạnh lẽo, mùa đông sang băng giá cả lòng ai. Tôi bảo thầm không nhẽ chết chùm hai, và vui nguyện về mồ cho cháu sống. Nó chẳng sống ngày hôm sau trước cổng, một lầu cao nó chết trong lòng tôi. Giữa tình thương lưu luyến của đàn ruồi, rồi từ đấy một mình tôi mới biết cái đáng buồn đáng sợ nhất cô đơn. Và đây anh cả một khối căm hờn, mà tôi đã vung vì hai cái chết. Tiếp theo là bài thơ Lạnh Lùng của nhà thơ Tố Hữu. Với gió bắc đi về rét mướt, nương chuối già nghe lạnh sẽ rùng mình. Vài chim quen thưa thớt ở đầu cành, còn lưu luyến ngày tàn trong nắng yếu. Tìm chi em trong sương chiều thất thểu, chân ngại ngùng e lạnh của ngày đông. Chờ chi em mà vơ vẩn buồn trong, cây xơ xác chìa tay khô gầy gõ. Em run rẩy thầm nghe trong tiếng gió. Mùa thu qua, qua hết những tình thương, mà tim em khao khát lượm trên đường. Rồi đây lạnh, đây mưa và lặng lẽ, em sẽ bước mình em trong vắng vẻ. Còn ai đâu ái ngại đứng nhìn em, còn ai đâu buông nhẹ một lời êm. Cửa gài then sẽ thờ ơ chẳng mở, như bao cửa lòng khô không hé nữa. Biết chăng em hỡi bạn chơ vơ, anh từng phen ngừng bước thẫn thờ. Chạnh lòng tưởng chốn phương trời xa vắng, một tấm lòng yêu thương trong yên lặng. Tiếp theo là bài thơ Mồ Côi của nhà thơ Tố Hữu. Con chim non rủ cánh đi tìm tổ bơ vơ, quanh nẻo rừng hiu quạnh lướt mướt dưới dòng mưa. Con chim non chiếu chích lá đậm khóc tràn trề, chao ôi buồn da diết chim ơi biết đâu về. Gió lùa mưa rơi rơi trên nẻo đường sương lạnh, đi về đâu em ơi, phơi thân tàn cô quạnh. Em sưởi trong bàn tay cho lòng băng giá ấm, lìa cành lá bay bay như mảnh đời u thảm. Con chim non không tổ, trẻ mồ côi không nhà, hai đứa cùng đau khổ, cùng vất vưởng bê tha. Rồi ngày kia rã cánh, rồi chết bên đường đi, thờ ơ con mắt lạnh, nhìn chúng có hề chi. Tiếp theo là bài thơ Hai Đứa Bé của nhà thơ Tố Hữu. Tôi không muốn mời anh đi xa lạ, tìm đau thương trong xã hội điêu tàn, kể làm sao cho hết cảnh lầm than, lúc trái ngược đã tràn đầy tất cả. Này đây anh một bức tranh gần gũi, nó thô sơ có lẽ nhưng trung thành. Nó tầm thường nhưng chính bởi hồn anh, chê chán kẻ bị đời vui hắt hủi. Hai đứa bé cùng chung nhà một tuổi, cùng ngây thơ khờ dại như chim con. Bụi đời dơ chưa vấn đục hồn non, cùng trinh tiết như hai tờ giấy mới. Ồ lạ chữa đứa sinh tròn mẫm mỉm, cười trong chăn và nũng nịu nhìn me. Đứa ngoài sân trong cát bẩn bò lê, ghèn nhầy nhụa rồi bu trên môi tím. Đứa chòm chập vồ ôm ly sữa trắng, rồi cau mày nhạt lắm em không ăn. Đứa ôm đầu trước cổng đứng reo chân, chờ mẹ nó mua về cho củ sắn. Đứa ngây ngất trong phòng xanh mát rượi, đây ngựa ngà đây lính thổi kèn tay. Đứa kia thèm dương mắt đứng nhìn ngay,
không dám tới, e đòn roi tiếng chửi. Vẫn chưa hết những cảnh đời đau khổ, nhưng kệ làm chi nữa bạn lòng ơi. Hai đứa kia như sống dưới hai trời, chỉ khác bởi không cùng chung một tổ. Đứa vui sướng là đứa con nhà chủ, và đứa buồn con mụ ở làm thuê. Tiếp theo là bài thơ Tương Tri của nhà thơ Tố Hữu. Anh không hỏi từ đâu em lạc loài trôi tới, hỏi mà chi em hỡi, càng thêm tủi lòng nhau. Anh đã biết rằng em sống rày đây mai đó, trong bụi đường sương gió, bên xó chợ chân thềm. Chiều hôm nay gió lạnh đẩy em tới buồn anh, em ơi nghèo không bánh, anh chỉ có chút tình. Anh nhìn em không nói, nhẹ nhẹ để bàn tay trên đầu non tóc rối, rủ rượi xõa ngang mày. Nhìn anh không chớp mắt, em chẳng nói năng gì, hai đứa con phiêu bạc, bữa ni thành tương tri. Tiếp theo là bài thơ Đi đi em của nhà thơ Tố Hữu. Rứa là hết, chiều ni em đi mãi, còn mong chi ngày trở lại phước ơi. Quên làm sao em hỡi lúc chia phôi, bởi khác cảnh hai đứa mình nghẹn nói. Em len lét cúi đầu tay xách gói, áo quần dơ cặp chiếc nón le te. Vẫn chưa thôi lời dây dứt nặng nề, hàng dây tiếng rủa nguyền trên miệng chủ. Biết không em nỗi lòng anh khi đó, nó tơi bời đau đớn lắm em ơi. Bàn chân em còn luyến tiếc không rời, nơi em đã cùng anh vui phút chốc. Những đêm tối anh viết bài em học, cho em quên bớt nỗi nhọc ban ngày. Nơi bao nhiêu âu yếm tuổi thơ ngây, anh đã trút cho lòng em tất cả. Em ngoái cổ nhìn anh ta chỉ trả, thầm cho nhau đôi mắt ướt ly sầu. Biết làm sao em hỡi nói cùng nhau, tiếng chửi mắng vẫn phun hoài nhục nhã. Thì em hỡi đi đi đừng tiếc nữa, ngại ngùng chi nấn ná chỉ thêm phiền. Đi đi em can đảm bước chân lên, ừ đói khổ đâu phải là tội lỗi. Anh mới hiểu càng ngậm ngùi khổ tuổi, càng dày thêm uất hận của lòng ta. Nuôi đi em cho đến lớn đến già, mầm hận ấy trong lòng xương ống máu. Để thêm nóng mai kia hồn chiến đấu, mà hôm nay anh đã nhóm trong lòng. Tiếp theo là bài thơ Hồn Chiến Sĩ của nhà thơ Tố Hữu. Em hãy vặn dây đàn lên tí nữa, và hãy cao giọng hát khúc sầu bi. Đưa ngón tay nhỏ mềm em hãy lựa, tiếng đàn sao cho nức nở lâm ly. Em không khóc nhưng sao anh muốn khóc, em không than anh lại những buồn đau. Con chim non không đợi chờ cánh mọc, cơ khổ em mới ngần ấy tuổi đầu. Vui sao được hở em thân gầy gõ, ôm đàn đi chưa vững trên đường mòn. Trí vẫn vơ nghĩ đến đàn em nhỏ, vây quanh giường mẹ ốm ngóng chờ con. Trẻ nhà sang nô đùa trong bóng mát, em lạnh lùng nhìn chúng bước chân qua. Em mạnh bạo chống bất công tàn ác, không cầu xin không cất tiếng kêu ca. Em sẵn có linh hồn người chiến sĩ, ngạo nghễ cười với nắng sớm sương đêm. Buông tiếng dây não nùng em mai mỉa, cả một thời dưới ách nặng nằm im. Tiếp theo là bài thơ Lão Đầy Tớ của nhà thơ Tố Hữu. Lão trương hai bàn tay nhìn tôi và trắng trợn. Tôi không hay đùa bẩn, làm việc quá trâu cày, đến già còn bữa củi, gánh nước cuốc vườn cao. Đất bụi lắm đầy đầu mà chủ còn hắc hủi, như cái kiếp ăn mày ngồi ăn trang góc xó. Buồn thiêu như con chó, áo rách chẳng ai may, quần rách dơ tuốt cả. Lạnh thì nằm chồng queo, trơ trụi như con mèo, không có vài tấm rạ. Tôi riết chặt bàn tay của lão bao nhiêu nỗi, đau buồn và tức tối sẽ tan biến ngày mai. Ông đã nghe ai nói, có một xứ mênh mông, nửa Tây và nửa Đông. Mạnh giàu riêng một cõi, nơi không vua không quan, không hạng người ô uế, không hạng người nô lệ, sống đau xót lầm than. Nơi tiêu diệt lòng tham, không riêng ai của cải, hàng triệu người thân ái, cùng chung sức nhau làm. Để cùng nhau vui sướng, ai già nua tật nguyền thì cứ việc ngồi yên, đã sẵn tiền nuôi dưỡng. Lão ngơ ngác nhìn tôi, rối rít ồ hay nhỉ, ai già nua được nghỉ, cũng no ấm trọn đời. Ai cũng có nhà cửa, cũng sung sướng bằng nhau, đã không ai đè đầu, làm chi có đầy tớ. Cậu bảo cũng không xa, nước Nga ở nước ấy, và há mồm khoan khoái, lão ngồi mơ nước Nga. Cuối cùng, mời các bạn đến với bài thơ Xuân Lòng của nhà thơ Tố Hữu.
Nắng xuân tưới trên thân dừa xanh dịu, tàu cao non lấp loáng muôn gươm xanh. Ánh nhợn nhơ đồ quả non trắng phếu và chảy tan qua kẽ lá vườn chanh. Gió nhẹ nhẹ, hương cỏ cây nhẹ nhẹ, thoảng bay lên hương mạ dưới đồng xa. Từ đâu đó hương muôn hoa mới hé, như khói trầm từ đỉnh rộng bao la. Hơi xuân ấm trả cho trời đất lặng, tiếng reo ca nhí nhảnh và ngây thơ của đàn sáo say phơi mình dưới nắng. Chim nghệ vàng rỉa cánh trên nhành tơ. Xuân trong sáng, xuân thơm, xuân ríu rít. Nhưng xuân đâu tươi đẹp, không xuân lòng. Ôi xuân nay chỉ là xuân lạnh chết, trong buồn đau phận uất của công nông. Xuân nay chỉ một mùa tan đẫm máu, lòng người đang thét nổi bi ai. Đứng phắt dậy, hỡi muôn hồn phấn đấu, phá bất bình, mưu sống cho ngày mai. Rồi xuân ấy, cả nhân quần vui vẻ, nắm tay nhau tuy khác tiếng màu da, dẫm chân lên những núi sông chia rẽ và ôm nhau thân ái cùng vang ca. Thưa các bạn, thời gian trôi qua thật nhanh đúng không? Và giờ đây thì buổi đọc thơ đêm khuya của chúng ta đã gần đến hồi kết. Những vần thơ của Tố Hữu mà chúng ta đã cùng nhau lắng nghe tối nay qua từng câu chữ đã dẫn dắt chúng ta về với những miền ký ức xa xăm, những thời kỳ lịch sử đầy hào hùng và cả những khoảnh khắc lắng động của tình cảm con người. Trong đêm tĩnh lặng này, mình tin rằng mỗi người trong chúng ta đã cảm nhận được một phần nào đó của trái tim và tâm hồn nhà thơ. Một con người luôn gắn bó với cách mạng, với quê hương đất nước, với tình yêu thương vô bờ dành cho con người. Tố Hữu không chỉ là một nhà thơ, ông còn là một chiến sĩ. Thơ của ông không chỉ nói lên những lý tưởng cách mạng mà còn chất chứa trong đó những nỗi niềm cá nhân, những khát vọng tự do và tình yêu tha thiết với cuộc đời. Từ những ngày đầu hoạt động cách mạng với bài thơ Từ Ấy, ta cảm nhận được sự giác ngộ sâu sắc và niềm vui lớn lao khi ông tìm thấy lý tưởng sống của mình. Đến những bài thơ về cuộc kháng chiến chống Pháp, chống Mỹ, ta lại thấy trong thơ của ông không chỉ là hình ảnh của người chiến sĩ mà còn là nỗi đau, niềm thương nhớ của một người con đối với mẹ, với quê hương và với cả đồng đội đã ngã xuống. Điều đặc biệt trong thơ Tố Hữu là sự kết hợp tuyệt vời giữa cảm xúc cá nhân và tâm tình dân tộc. Ông viết bằng cả trái tim, bằng những cảm nhận chân thật nhất của mình, từ những nỗi đau chia ly cho đến niềm hạnh phúc khi đất nước giành được độc lập. Cũng vì thế mà thơ Tố Hữu không chỉ là những lời ca ngợi quê hương lý tưởng mà còn là sự chia sẻ những nỗi niềm rất đời thường. Thơ ông chạm đến trái tim người đọc, người nghe bởi sự gần gũi, chân thành và thấu hiểu. Trong buổi đọc thơ hôm nay, chúng ta đã cùng nhau đi qua nhiều cung bậc cảm xúc khác nhau, từ niềm hân hoan của một thời tuổi trẻ đầy khát vọng đến nỗi lòng thấm đẫm sự hy sinh trong những cuộc chiến tranh bảo vệ Tổ quốc. Đó là những vần thơ không chỉ nói về một thời kỳ, một con người mà còn là một phần của lịch sử của dân tộc Việt Nam ta. Qua từng bài thơ, từng dòng chữ, chúng ta như được sống lại những ký ức, những niềm tự hào về quá khứ hào hùng của đất nước. Xin cảm ơn các bạn đã dành thời gian quý báu trong đêm khuya tĩnh lặng này để cùng mình đi qua một hành trình thơ đầy cảm xúc và sâu lắng. Hy vọng rằng những vần thơ của Tố Hữu sẽ còn vang vọng mãi, không chỉ trong đêm nay mà còn trong những ngày sắp tới, như một niềm an ủi, một nguồn động viên để chúng ta tiếp tục yêu đời, yêu người. Chúc các bạn có một đêm thật an lành và giấc mơ đẹp. Hẹn gặp lại các bạn trong những buổi đọc thơ tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại.